các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn về dòng máy khoan búa 3 chức năng DH26BC. Đây là hộp của máy DH26BC. Các bạn có thể tham khảo nó để có thể phân biệt với các dòng hàng giả và hàng nhái trên thị trường hiện nay. Trong máy sẽ có những gì? Chúng ta cùng mở hộp nha. Thứ nhất, đây là sách hướng dẫn sử dụng của máy DH26BC. Các bạn nên đọc sách này, trong đây sẽ có một bản tiếng Việt. Ở đây các bạn có thể một cái nhìn khái quát về máy DH26BC này. Thứ hai, đây là phiếu hành sản phẩm. Trên phiếu hành sản phẩm này sẽ có tên của tập đoàn Hitachi. Đây là trung tâm bảo hành sản phẩm, sẽ có địa chỉ của trung tâm, số hotline. Khi các bạn có thắc mắc gì, các bạn có thể gọi về số hotline này để có thể bạn sẽ được gặp chuyên gia tư vấn về kỹ thuật, tư vấn các bạn về những thắc mắc của các bạn đang gặp. Đây sẽ có một cái tay cầm, thước, và không thể thiếu đó chính là máy khoan búa 3 chức năng DH26BC. Máy DH26BC này vỏ nó sẽ được làm bằng nhựa cao cấp với 3 lớp cách điện, nên các bạn có thể yên tâm khi sử dụng về máy này. Tiếp theo mình sẽ cất về cái thùng này nhé. Tiếp theo, dòng máy để khoan búa 3 chức năng này sẽ được cải tiến là sử dụng với cái đầu khoan là SDS Plus và sử dụng với mũi khoan SDS Plus. Khi gắn mũi khoan vào rất đơn giản và rất thuận tiện. Nó không như là các mũi khoan đầu khoan như xưa nữa. Chúng ta chỉ cần gắn vào và xoay, khi nào nó vào khớp thì chúng ta nhấn xuống. Khi các bạn nghe tiếng tạch thì mũi khoan và đầu khoan được gắn chặt vào nhau. Và các bạn muốn tháo cái mũi khoan ra cũng rất đơn giản thôi. Chúng ta chỉ cần kéo cái đầu này xuống, ta rút lên, rất là đơn giản, rất là nhanh. Và tiếp theo, đây là 3 cấp của máy đục 3 chức năng. Đây là khoan bình thường, đây là khoan động lực, khoan bê tông, và đây là chức năng đục. Khi các bạn muốn chuyển sang cấp tốc độ nào đó, các bạn lưu ý là các bạn phải nhấn vào cái nút chuyển cấp này, các bạn giữ và chúng ta xoay, nha. Khi bạn nghe một tiếng tạch rồi thì nó lại chuyển sang tốc độ mới. Lưu ý là các bạn phải chuyển hết hành trình của cái nút xoay này, vì nếu không chuyển hết hành trình thì cái đầu cái bánh răng và cái nhông nó sẽ không khớp với nhau, lâu ngày nó sẽ bị mòn, ảnh hưởng tới cái máy. Bạn lưu ý, bạn xoay một tiếng tạch thì chuyển sang tốc độ mới. Tiếp theo, đây là nút đảo chiều. Nút đảo chiều cũng giống như các máy khoan bình thường thôi, sẽ có ở chế độ right là phải và left là bên trái. Lưu ý là các bạn phải nhấn qua hết hành trình của cái nút đảo chiều này nha. Và tiếp theo, đây là nút tốc độ. Nó sẽ sử dụng với tốc độ là vô cấp. Tốc độ nhanh hay chậm là tùy vào các bạn bóp nhẹ hay mạnh. Khi các bạn khoan nhiều lâu, bạn mỏi tay thì chúng ta có sẽ sử dụng ở chế độ là tự động. Đây là nút tự động của máy, và các bạn lưu ý là chúng ta phải đang ở chế độ là right nha. Right chúng ta mới sử dụng ở chế độ tự động này được. Chúng ta nhấn vào, nhấn cái này. Đây, chúng ta đang ở chế độ là tự động, và các bạn muốn trở về chế độ bình thường thì chúng ta chỉ cần bóp vào cái cò điều khiển tự động, điều khiển tốc độ này thôi, và chúng ta trở về bình thường. Mình đã giới thiệu với các bạn về máy đục 3 chức năng DH26BC. Cảm ơn các bạn đã xem. Là các bạn có thể là nhấn subscribe bên dưới. Các bạn chào các bạn.